5/8. Hôm nay có lẽ là ngày cuối cùng đi tắm biển hồ Lúc Ban. Ngày cuối của năm nay, từ ngày mai trời bắt đầu mưa rồi.
Hi there, bro. 15 tháng 8. Hôm nay có lẽ là ngày cuối cùng đi tắm biển hồ Lúc Ban. Ngày cuối của năm 15 tháng 8. Hôm nay có lẽ là ngày cuối cùng đi tắm biển hồ Lúc Ban. Ngày cuối của năm nay, từ ngày mai trời bắt đầu mưa rồi.
Hai đây bro. Cảm ơn các bạn đã nghe Ngày 5 tháng âm 8. thanh chữa bệnh ho kéo dài. Hôm nay có lẽ là ngày cuối cùng Để tiếp tục nhận được trong những điện thông báo về video hồi tiếp theo vang. chữa các loại bệnh, các bạn đăng ký kênh. Ngày cuối của năm Cảm nay. ơn, cảm ơn, Từ ngày mai cảm trời ơn, bắt đầu mưa rồi. cảm ơn các bạn nhiều.